hảo ý mà ông nói ta xin tâm lĩnh. Tại sao, có chi gần khúc thì cứ nói toẹt ra đây, nếu giúp được thì lão phu sẽ hết lòng giúp ngươi ngay. Lời này của Bất Á nói ra làm Gia Cát tiên sinh thấy có cửa thoát sáng ngời, chỉ tiếc là nhãn thần bắt mạch tâm lý của ông già vẫn chưa thể nhìn xuyên thấu được tâm ý của Bất Á. Anh ta nói đáp lại lạnh tanh, đồng thời vung tay xuất thê linh chỉ ra công kích ông già ngay. Không cần đâu bố già, người này tâm ý kiên quyết giữ thần à nha. Bát Á đột ngột ra tay nhưng Gia Cát tiên sinh không chút lơi lỏng phòng bị, đã nhanh chân dùng phù quang lực ảnh chẩu nhanh né được. Đã vậy thì ta quyết phải bắt sống tên này. Lần ra sau lưng của Bất Á, Gia Cát tiên sinh liền múa may xuất thất cấp phù đồ hòng khống chế anh ta. Tưởng ông già mắt mờ chân chậm, ai dè lại nhanh như sóc nhỏ, làm Bất Á bất ngờ lắm luôn. Biết chuyện không hay, Bất Á vội vã xoay gấp người vung chỉ ra sau chuyển công thành thủ. Thất cấp phù đồ thế trưởng liên hoàn uy lực vô biên tấn công dồn dập đường Bất Á. Gia Cát tiên sinh biết mình không đủ hơi để dây dưa đấu đá lâu nên muốn tốc chiến tốc thắng, nhưng Bất Á trên mặt vẫn không chút hoang mang, hắn ta vẫn bình tĩnh triệt phá trường kình lăng lệ này của bố già. Hãy xem đây. Sau tiếng hét khí thế của Bất Á, hắn ta liền thổ kình chấn lui Gia Cát tiên sinh ra sau. Chuyện không thể ngờ làm Gia Cát tiên sinh trong lòng phát hoảng. Tại sao khí huyết của ta đột nhiên lại bị ngưng trệ, còn khắp người cơ khớp lại mềm nhũn ra thế này, chẳng có nhẽ ta đã bị trúng độc rồi sao? Cùng với vẻ mặt hốt hoảng khi lui ra của Gia Cát tiên sinh thì trên mặt của Đường Bất Á cũng hiện lên vẻ tà dị khoái trá. Hắn ta liền nói lời nói kiến giải cho bố già luôn. Với sự thông minh có thừa của mình thì tiên sinh chắc giờ này đã biết vì sao ta luôn tự tin có thể nhẹ nhàng lấy mạng của ông trong một khắc rồi chứ. Vì ông cũng giống như bọn vệ binh đang nằm xài lai ngoài kia, các ngươi đều đã hít no phải một loại thuốc mê, người hít vào sẽ mê man ngon giấc đến 3 ngày 3 đêm. Bất Á vừa giải thích vừa mau chóng dốc 10 thành công lực vào một chiêu cô hàn vô lệ thẳng tay phóng tới. Để chắc chắn có được thành tựu trong lần thích sát này, Đường Bất Á đã bất chấp thủ đoạn, vì vậy từ đầu anh ta luôn chủ động phòng thủ, chờ khi chất độc phát tác mới toàn lực tung đòn triệt hạ. Thê linh chỉ của Đường Bất Á đúng là vô cùng hung mãnh, khí kình của nó phát ra tuyệt diệt sự sống trong vòng 5 trượng. Thiết Thủ dù đã từng giao đấu với Bất Á, nhưng khi trận chiến trên con thuyền đó gần đến cao trào thì phải dừng lại. Giờ đây anh ta được đích mục sở thị bản lĩnh chân chính của y thì không khỏi kinh hãi và lo lắng. Tiếng động do kình chiêu lâm môn gây ra vang xa ra khỏi địa lao. Bất Á biết rằng tiếng động đó sẽ đánh động đám lính bên ngoài, nhưng mọi việc đều đã được anh ta chuẩn bị nên rất tự tin. Vệ binh bên ngoài thì sẽ tỉnh lại, nhưng ông thì sẽ không bao giờ tỉnh lại được nữa. Đúng là hùm thiêng cách mấy xa cơ cũng hèn. Đường Bất Á sau khi tung hàng loạt đòn tấn công thì giờ đây Gia Cát tiên sinh đã say máu đến mức không còn đường chống đỡ. Một chỉ của Bất Á đã nhắm thẳng vào tim của Gia Cát tiên sinh mà chọc tới. Thế thúc. Thiết Thủ đang bị treo lủng lẳng trên xà nhà thấy sư phụ rơi vào hiểm cảnh thì kinh hãi la hoảng. Trở lại phòng xông hơi của Đường Thập Ngũ, Bàng Bối lúc này đã hiện thân bên trong cấm địa mà không gặp phải bất cứ trở ngại nào. Anh ta tay cầm hàng nóng lưỡng thững nhẹ nhàng từng bước tiến đến chỗ Đường Thập Ngũ đang ngồi hấp. Sao hắn ta không có chút động tĩnh gì vậy cả, hay là đã sợ đến nỗi líu hết cả lưỡi lại rồi? Thấy mình đã đánh tiếng khành khạch mà Đường Thập Ngũ vẫn không có động tĩnh gì, Bàng Bối liền vung đao chém bổ luôn. Dù cho câu trả lời là thế nào thì đáp án cũng chỉ có một, hôm nay chính là ngày đại hạn của ngươi, nên ngươi có cánh cũng khó mà thoát được. Đa kình khủng bố của Bàng Bối bổ nát cái chum đang hấp Đường Thập Ngũ bên trong, nhưng anh ta không thể vui mừng vì từ trong màn hơi nước mờ ảo có một người từ từ hiện thân ra. Chỉ có chút bản lĩnh mèo cào mà dám đến tận đây để thích sát bồn tọa sao? Ngươi đúng là hạng to gan lớn mề. Bàng Bối vẻ mặt căng thẳng là vì đường đao đoạn thạch phân kim đó của anh ta đã bị Đường Thập Ngũ dùng 2 ngón tay kẹp lấy dễ dàng như kẹp một chiếc lá. Ngươi đúng là hạng ngu ngốc quá thể. Vừa xỉ vả Đường Thập Ngũ vừa thổi nhẹ kinh lực làm thanh đao trong tay Bàng Bối bị kim khí cắt cho nát bấy, kinh lực bá đạo còn đẩy văng anh ta ngã sóng xoài ra đất. Tại sao kinh khí lại như rời non lấp bể như vậy? Thật không giống với người đang bị trọng thương chút nào. Bàng Bối vừa đứng dậy thì Đường Thập Ngũ đã xuất một hạo kiếm khí phóng thẳng về phía anh ta. Ta phải liều mạng với hắn ta thôi. Tình hình đột nhiên không giống như những gì Bàng Bối hóng hớt được. Chả hiểu sao Đường Thập Ngũ vẫn khỏe như voi chứ có thấy yếu đi chút nào đâu. Biết sự thể không lành, Bàng Bối chỉ còn cách đánh liều. Anh ta vội tụ kinh tà thần độc giám để thăng lên đỉnh điểm 10 thành công lực nghênh chiến. Bàng Bối vung trường thay đao sử ra kiêu đầu xa trường táng thẳng vào hạo kiếm khí này. Nhưng Bàng Bối lần đầu được diện kiến kiếm khí của Đường Thập Ngũ nên lập tức nhận cái kết đắng ngắt. Trường đao của anh ta không thể đối kháng lại kiếm khí, không những vậy nó còn rạch nát cánh tay của anh ta. Bàng Bối bị kiếm khí hung mãnh hất văng đi dập cả bức vách mới dừng lại được. Tại sao mà hắn vẫn lợi hại đến thế vậy kìa? Chẳng lẽ tay ta đã nghe nhầm mật tin,
thuốc trong đại nội lọt ra là để dùng cho người khác sao? Trong lúc Bàng Bối hoang mang nghi hoặc thì Đường Thập Ngũ đã lên tiếng dọa nạt anh ta ngay. Cuối cùng thì cũng đã thấy sợ rồi sao? Ngươi thấy hối hận vì quyết định đến thăm ta rồi à? Bàng Bối thực tình không có bị thối tai mà nghe nhầm câu chuyện. Anh ta rơi vào thảm cảnh hiện nay là vì Châu Chậm uống nước đục. Anh ta đã quyết định hành sự quá trễ, sau đòn phủ đầu làm đối thủ phải mắt tròn mắt dẹt. Đường Thập Ngũ lúc này mồm miệng lại bô bô tiếc. Nhà ngươi yên tâm, tạm thời bổn tọa sẽ không giết ngươi, vì ta rất muốn biết kẻ không biết là bị ngu hay dũng cảm này là ai, sao lại tự dưng liều chết đến đây thích sát ta. Trước khi về hội họp với ông bà mình thì ngươi có trả lời cho sự hiếu kỳ nho nhỏ đó của ta được không? Đương nhiên là được, nhà ngươi hãy vểnh cái tay trâu của mình lên mà nghe cho rõ đây. Người đang thay trời hành đạo đến lấy cái mạng chó của ngươi có cao danh quy tánh là Bàng Bối, cũng là người thống lĩnh cấm vệ quân. Hóa ra là thuộc hạ của Gia Cát tiên sinh. Cái lão già lúc nào cũng vỗ ngực phành phạch khoe mẽ thanh cao này không ngờ cũng là hạng tiểu nhân. Lão lần này đã không từ thủ đoạn bỉ ổi phái người thích sát đối thủ, hế hế. Thấy đại ca bị người ta thoá mạ Bàng Bối liền lên tiếng bênh vực ngay. Cầm mõm, nhà ngươi biết cái thá gì mà ăn nói sằng bậy, hành động nông nổi ngày hôm nay là chủ ý của Bàng Bối ta, chuyện này chẳng liên quan đến ai hết. Tại sao chứ, là ngươi muốn làm idol nổi tiếng hay là có thù oán gì với bổn tọa? Đó là thù, món nợ máu của 17 tính mạng huynh đệ của ta. Từ khi biết nhà ngươi bị thương ta đã lập quyết tâm sẽ bất chấp tất cả để đi đòi nợ, đó là món nợ máu của các huynh đệ trong thập bát kỳ binh. Còn hôm nay ngươi đừng có mong mà sống sót, ta sẽ biến cái bảo sơn này thành nấm mồ chôn ngươi. Vừa lải nhải Bàng Bối vừa tụ hết kinh lực vào cánh tay lành lặn còn lại, anh ta quyết chí dồn một đòn tán mạng cuối cùng này đồng quy vu tận với kẻ thù. Khá là đáng khen cho cái quyết tâm của nhà ngươi, nhưng thực lực đôi bên cách xa nhau một trời một vực, dù cho ngươi có liều chết thì cũng đừng có hòng mà đụng được vào một cọng lông nách của bổn tọa. Vì ngươi là một trang hán tử cũng rất ra gì và này nọ, nên bổn tọa thấy thích có ý muốn ban cho ngươi một mạng sống chứ không giết, chỉ cần ngươi cho ta biết ai. Đường Thập Ngũ đang bon mồm dụ dỗ thì Bàng Bối đã nhảy thẳng vào họng của hắn mà ngồi. Anh ta không muốn nghe những lời này nên liền quát lớn. Đường Thập Ngũ, ta đây không có mắc bẫy của ngươi đâu. Ngươi đừng có mà vờ vịt nữa, vì ta đã sớm nhìn ra trò mèo của ngươi rồi. Ngươi luôn tỏ ra bình tĩnh để thể hiện rằng mình không có bị thương, nhưng ta thấy sắc mặt ngươi càng lúc càng trắng bệch ra rất khó coi rồi đấy. Lời này của Bàng Bối làm Đường Thập Ngũ giật nảy mình, khi làn hơi nước bốc bay đi quả thật đã để lộ ra gương mặt không chút huyết sắc nhìn như cương thi của Đường Thập Ngũ. Quả nhiên ngươi bị nội thương rất nặng, 2 chiêu vừa rồi đã làm cho thương thế của ngươi càng thêm nặng hơn, bởi vậy ngươi mới không đứng dậy nổi mà phải làm màu da chiều tĩnh tỏa, có đúng không hừ? Từng cơn nấc nghẹn do vận kình quá độ khiến khí tức nhộn nhạo làm cho Đường Thập Ngũ không thể cất lời, không những vậy máu cam từ mũi của anh ta cũng đang chảy ra thành dòng. To be continued.